Có một anh người Mông vừa cưới được cô vợ rất xinh đẹp, cưới được 3 hôm, anh đưa vợ về nhà ngoại chơi, trên đường đi, phải sang một con suối sâu và rộng, chỉ có bè mới qua được. Anh lái bè thường ngày chở được 7 đến 8 người một lúc, nhưng hôm nay thấy vợ anh người Mông xinh quá, bèn nói, hôm nay nước to, tôi chỉ chở được một người thôi. Anh người Mông thật thà, liền nhường cho vợ sang trước, khi bè ra đến giữa dòng, bất ngờ anh lái bè có hành động không đứng đắn với cô vợ. Đứng bên bờ, thấy nước sâu không dám bơi, anh người Mông cuống lên, giơ hai tay nhảy tưng tưng rồi hét lớn. Em ơi cái mình, cựa đi. Cô vợ kêu lại, anh ơi không cựa được đâu, càng cựa, nó càng vào. Nhầm lẫn tài hại, nhân viên đến cơ quan làm việc với hai tay băng bó. Sếp ngạc nhiên hỏi, chuyện gì đã xảy ra với cậu vậy? Hôm qua, vợ đi vắng nên tôi phải ủi đồ. Khi cô ấy gọi điện thoại về, tôi đã sơ ý nhấc bà nủ lên nghe. Vô lý, tại sao tay kia của anh cũng bị băng bó? Thưa, tôi lại nhầm lần nữa vì vội gọi bác sĩ.